Vâng ạ, Minh Phương xin cảm ơn anh Nguyên ạ. Hi Mr. Kerry. We would Hi. like to listen from your updates about the real estate market. Okay, great. Thank you. Please share with us. Thank you. Great, thank you. Yes. Yeah. Hello, everyone. My name's Kerry, CEO of US Home. Just before I get started, I just want to make sure everyone can see me and hear me okay. So can you give me a thumbs up if you can hear okay? Xin chào tất cả các anh chị. Tôi là Kerry Chamber và tôi là tổng giám đốc của tập đoàn tổng giám đốc của US Home. Hôm nay tôi rất hân hạnh được tham gia buổi hội thảo với các anh chị, và trước khi bắt đầu phần chia sẻ của mình thì tôi muốn nhìn thấy phản hồi của anh chị. Nếu các anh chị có thể nghe rõ tôi nói và có thể nhìn thấy những gì tôi đang chia sẻ, các anh chị hãy cho tôi biết ở trong khung chat nếu anh chị có thể nghe rõ và nhìn rõ tôi nhé. Okay, great. So we'll get started. Thank you. Appreciate you all being here. Xin cảm ơn các anh chị đã có mặt với tôi trong buổi hội thảo ngày hôm nay. So what I'd like to talk about today a little bit is just to give you a brief sort of idea of what's going on in the US right now, where the economy is headed, and what you can expect for the rest of the year and years beyond. Trong phần chia sẻ của mình ngày hôm nay thì tôi sẽ mang tới cho các anh chị những cập nhật mới nhất của tôi về tình hình hiện tại tại Hoa Kỳ, những kỳ vọng của các nhà đầu tư và của chúng ta trong năm 2021 tới đây và những năm sau đó. Things are changing really fast all the time now, so I think it's good to kind of check in with these updates every couple months or so. Hiện giờ thì ở Hoa Kỳ tình hình kinh tế cũng như xã hội đang có những thay đổi rất nhanh chóng, và tôi nghĩ rằng sẽ là một điều thông thái nếu chúng ta cập nhật tình hình cứ 3 đến 4 tháng một lần. So a few of the things we'll talk about, I'll speak for about 15 minutes, I think, today, and then we'll have a chance for some questions and answers. I'd like to talk a little bit about just the current state of the US economy, what President Biden is doing and what's different now, and give you some idea of what to expect in the coming year. Phần chia sẻ của tôi sẽ kéo dài trong khoảng 15 phút, và nếu anh chị có câu hỏi nào thì tôi rất sẵn lòng giải đáp sau phần trình bày của mình. Trong phần chia sẻ ngày hôm nay của tôi thì sẽ tập trung vào 3 nội dung chính. Thứ nhất là tình hình kinh tế Hoa Kỳ hiện tại. Thứ hai đó chính là những kế hoạch của chính quyền Tổng thống Joe Biden có những gì khác biệt so với chính quyền Tổng thống Trump. Và cuối cùng đó chính là những dự báo kinh tế trong năm 2021. So before we get started, just for those of you who might not know me, my name's Kerry, CEO of US Home. I'm a certified international wealth manager, and I'm a member of the Chartered Institute for Securities and Investments in London, England. Trước khi đi vào những chủ điểm nêu trên thì tôi muốn giới thiệu một chút về bản thân để những anh chị mà chưa biết về tôi thì có thể hiểu rõ về tôi hơn. Tôi là Kerry Chamber, CEO của US Home, và hiện tôi đang là một nhà quản lý đầu tư và tài sản đã được chứng nhận, và đồng thời cũng là thành viên của Viện Chứng khoán và Đầu tư chuyên nghiệp tại London, Vương quốc Anh. And tonight I'm talking to you from my home in Vancouver, Canada. Và hôm nay thì tôi đang ngồi tại nhà mình ở Vancouver, Canada, và rất là hân hạnh được chia sẻ với các anh chị. So there is good news with the economic outlook for the US. Things have really started to roar back to life in the economy. What we're really experiencing now is what we call the V-shaped recovery, right? Things came down really quickly with the pandemic. Now things are just roaring back to life. Một tin rất tốt mà tôi tin rằng anh chị đều muốn biết đó chính là sự hồi phục của nền kinh tế Hoa Kỳ. Nền kinh tế Hoa Kỳ hiện giờ thì đang khôi phục rất mạnh mẽ, và đó chính là điều mà tôi và các nhà kinh tế thường gọi đó là đồ thị phục hồi hình chữ V. Có nghĩa là trong thời gian mà dịch diễn ra thì nền kinh tế đã có sự suy giảm khá là nhanh chóng. Tuy nhiên bây giờ thì nền kinh tế đã phục hồi lại, tăng trưởng trở lại với một tốc độ cực kỳ nhanh. So there's a number of reasons why things have started to improve in the US, and one of those is that the virus is rapidly disappearing. Và lý do cho sự tăng trưởng nhanh chóng trở lại này đó chính là tình hình dịch bệnh ở Hoa Kỳ đã có những chuyển biến rất là tích cực, số lượng ca nhiễm virus đang giảm nhanh chóng. So far, 78 million doses of the vaccine have been administered. Almost 2 million doses are being administered each day. And the President Joe Biden, has said that there'll be enough vaccine for every American adult by the end of May, very soon.
Tính đến hiện nay thì đã có 78 triệu liều vaccine đã được phân phối và gần 2 triệu liều vaccine được tiêm mỗi ngày. Và theo phát ngôn của chính quyền Tổng thống Joe Biden thì chúng ta sẽ có đủ vaccine cho toàn bộ người lớn trước tháng 5 của năm nay. Not sure if you can recognize this fellow behind his mask, but that's the actor and a former governor of California, Arnold Schwarzenegger, getting his dose of the vaccine. Và nếu anh chị nhận ra khuôn mặt của một diễn viên rất nổi tiếng người trong bức ảnh và đang đeo chiếc mặt nạ đấy ạ, đó chính là một diễn viên phim hành động và trước đây đã là thống đốc của bang California, diễn viên Arnold Schwarzenegger. So just a couple days ago, this is what the governor of Texas wrote on Twitter. He said, "I just announced Texas is open 100%, everything. I also ended the statewide mask mandate." Và tôi muốn chia sẻ một dòng Twitter của thống đốc bang Texas với anh chị. Bang Texas gần đây thì đã thông báo rằng họ đã mở cửa 100% trở lại và thời kỳ mà mọi người đều phải đeo mặt nạ thì đã chấm dứt. So what does that mean? That means that he's taking Texas back to what it was in 2019. You can have 50,000 people watching a football game. You can pack thousands of people in to watch a concert. Restaurants, no restrictions. You don't have to wear a mask. He wants everything to be back to the way it was. Và ý nghĩa của thông báo này đó chính là bang Texas sẽ trở lại trạng thái hoạt động bình thường của nó vào năm 2019. Điều đó có nghĩa là anh chị sẽ thấy hàng nghìn người đi xem bóng chày trở lại, các nhà hàng được mở cửa trở lại và mọi người dân ở đây sẽ không cần phải đeo mặt nạ nữa. Tất cả mọi hoạt động sẽ được diễn ra một cách bình thường. Now, some of the other states are taking a little bit more gradual approach, but everything is getting back to normal. Khi mà tôi nhìn nhận vào những thông báo như thế này của các chính quyền bang thì tôi đánh giá đó là một sự hồi phục dần dần. Nó sẽ hứa hẹn sự phục hồi cho các bang, thành phố khác trên toàn nước Mỹ. So let's talk a little bit about what the economy is expected to do this year. According to Goldman Sachs, they're expecting about 7% growth in 2021, economic growth. Sau đây thì tôi sẽ đi sâu hơn một chút vào các chỉ số của nền kinh tế. Thì theo các chuyên gia kinh tế dự đoán, kinh tế của nước Mỹ trong năm nay sẽ tăng trưởng khoảng gần 7%. It's a very, very high number. That's the highest rate of growth in the US for more than 30 years. Just for comparison, if you look back to 2019, pre-pandemic, that year there was 2.2% growth. So it's a very, very high rate, 6.8%. Và tốc độ tăng trưởng này là mức cao nhất trong vòng hơn 30 năm vừa qua. Và nếu anh chị nhìn lại con số 2.2% của năm 2019 thì anh chị sẽ thấy được tốc độ tăng trưởng kinh tế của năm nay là một con số ấn tượng như thế nào. So there's a number of reasons why the economy is going to boom in 2021, and we're starting to see that happening now. And I'll take you through a couple of those reasons. Và có một số lý do thúc đẩy cho sự tăng trưởng cực kỳ mạnh mẽ này. Và sau đây thì tôi sẽ chia sẻ với anh chị một vài lý do quan trọng trong số đó. Over the last couple of weeks, the US stock market has hit its highest levels ever. And now the stock market is not really a perfect indicator of the economy, but it does look to the future. Typically, it looks to the future 6, 12 months, maybe even 2 years. So what the stock market is telling us is that the country is going to be doing very, very well 6, 9, 12 months in the future. Nếu anh chị nhìn vào thị trường chứng khoán thì trong tuần trước thị trường chứng khoán đã đạt một mức cao mới, và trong thời điểm rất là khó khăn và nhiều biến động như hiện tại thì chỉ số của thị trường chứng khoán là một chỉ số mà chưa chắc đã đánh giá được đủ 100% tình hình của nền kinh tế. Tuy nhiên, nó vẫn là một chỉ số rất đáng tin cậy nếu anh chị nhìn vào sức khỏe của nền kinh tế trong vòng 6 tháng đến 2 năm tới. Và với việc tăng trưởng như thế này của thị trường chứng khoán thì tôi có thể dự báo rằng đây chính là một dấu hiệu của nền kinh tế sẽ phát triển mạnh mẽ trong vòng 6 tháng, 9 tháng và 12 tháng tới. There's another reason why the economy is doing well, and this is really going to be a big part of it, is that President Biden is going to be signing a bill that will allow $1.9 trillion of economic stimulus being put into the economy. Một lý do khác khiến cho các nhà
chuyên gia tin tưởng rằng nền kinh tế sẽ phát triển rất mạnh mẽ trong năm 2021, đó chính là thông tin về một gói cứu trợ kinh tế trị giá 1.900 tỷ đô được thông báo sẽ đã được phê duyệt bởi chính quyền Tổng thống Joe Biden. So a lot of this money is going to be given to the US public in the form of just direct checks. Basically, the government will send you a check for $1,400. If you have kids, you might get a little bit more. There's also going to be loans and other incentives made available to keep businesses going. So it's a lot of money being injected into the economy. Huge number. Và số tiền này sẽ được sử dụng ra sao? Phần lớn số tiền này sẽ được bơm trực tiếp vào cuộc sống cho những người dân tại Hoa Kỳ dưới hình thức là séc trực tiếp. Điều đó có nghĩa là mỗi người dân Hoa Kỳ sẽ nhận được một tấm séc trị giá 1.400 đô la, và nếu mà một người có con nhỏ thì có thể là trị giá của tấm séc sẽ lớn hơn một chút. Và một dạng thứ hai đó chính là các khoản vay để giúp đỡ các doanh nghiệp nhỏ duy trì và phát triển lại hoạt động kinh doanh của mình. Và tôi có thể nói rằng đây là một liều vaccine cực kỳ hữu hiệu cho nền kinh tế Hoa Kỳ trong năm 2021. Yeah, when I was typing this in on the computer, I almost had to double check the number of zeros. I had to count them a couple times. There's so many zeros on that 1.9 trillion. Và một câu chuyện vui chia sẻ với anh chị đó chính là khi tôi chuẩn bị slide thuyết trình này của mình, khi tôi điền con số này vào thì tôi đã phải kiểm tra lại rất nhiều lần, bởi vì là có quá nhiều số không trong con số 1.900 tỷ đô. Yeah, and that's not the only thing that President Biden is going to do to make the economy grow. He's been very, very focused on, one, getting rid of that virus, and number two, making the economy grow. He's been very, very focused on those two things. Và một lý do nữa đó chính là một trong những chính sách định hướng mới của chính phủ trong năm 2020, đó chính là sự tập trung vào chi tiêu cho cơ sở hạ tầng quy mô lớn. Và điều này không chỉ thúc đẩy mảng kinh tế của xây dựng mà còn chuẩn bị điều kiện cơ sở vật chất sẵn sàng để cho nền kinh tế phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong tương lai. And so far, Americans are really happy with his ideas and the way things are going. It's a very, very high approval rating, which is great. Và tính đến thời điểm hiện tại thì các công dân tại Hoa Kỳ đang cực kỳ hài lòng và vui mừng với kế hoạch này của chính phủ. Và hiện giờ thì dự thảo này đang đạt được một sự đồng thuận rất cao. So many of you, I'm sure, have been to the United States. You've probably seen that, some of their airports are starting to look a little bit old, maybe built in the 60s or something like that. Some of the bridges are getting a little bit old too. Basically, all that infrastructure needs to be rebuilt. So President Biden wants to spend at least $2 trillion to fix highways, bridges, airports, water systems, modernize everything. Và nếu anh chị đã từng sinh sống, làm việc, trải nghiệm tại Hoa Kỳ thì anh chị hoàn toàn có thể thấy là chúng ta có những sân bay hoặc những cây cầu được xây dựng từ những năm 60 và 70 của thế kỷ trước, và điều đó khiến cho cơ sở hạ tầng của các sân bay và các cây cầu này hiện giờ đang bắt đầu có sự xuống cấp. Và chính phủ cũng nhìn nhận được điều đó, vậy nên họ đã quyết định là sẽ bơm khoảng 2.000 tỷ đô la vào việc xây dựng các cơ sở hạ tầng, đường xá, cầu cống, sân bay và hệ thống nước. Điều này sẽ hiện đại hóa cơ sở hạ tầng và đem lại một cuộc sống tốt hơn cho người dân tại Hoa Kỳ. So all this spending is great and it's going to make the economy grow. But you might be wondering, is there some consequence to spending all this money, printing all this money? Well, there could be. Và chắc chắn là điều này là thêm một liều thuốc để thúc đẩy nữa cho nền kinh tế. Tuy nhiên, chắc chắn tôi hiểu rằng anh chị là những người làm kinh doanh, anh chị sẽ có cái nhìn là khi chúng ta bơm nhiều tiền như vậy vào thị trường thì liệu giá trị của đồng tiền như thế nào? So all these steps to grow the economy and the fact the economy is growing is likely to lead to slightly higher inflation. Houses will cost more, gasoline will cost more, food will cost more, milk will cost more. Và anh chị đang có một cái nhìn đúng đắn, đó là khi chúng ta chính phủ bơm thêm tiền mặt vào thị trường như vậy thì chắc chắn rằng tỷ lệ lạm phát sẽ cao hơn. Điều đó có nghĩa là giá của các căn nhà sẽ cao hơn, giá của khí đốt cao hơn, giá của đồ ăn cũng sẽ cao hơn. So the question is, how much will be the rate of inflation? Typically, the Federal Reserve Bank of the US tries to maintain inflation at around 2% per year. It's likely to be a little bit higher than that, maybe nothing crazy, but we really don't know yet. Và chắc chắn rằng chúng ta sẽ có một tỷ lệ lạm phát cao hơn.
Nhưng điều mà chúng ta quan tâm đó chính là tỷ lệ lạm phát sẽ dừng lại ở mức nào. Thông thường thì Ngân hàng Liên bang Hoa Kỳ sẽ giữ mức lạm phát ở khoảng 2% và có thể trong năm 2021 này mức lạm phát sẽ cao hơn 2% này một chút, hoặc có thể vẫn giữ nguyên. Chúng ta sẽ không thể chưa thể biết rõ được vào thời điểm này. So for us as investors, a growing economy is great. But what's going to be the effect of this higher inflation? We have to consider the consequences of that. Và với các nhà đầu tư thì việc tăng trưởng kinh tế là một dấu hiệu tốt. Tuy nhiên, điều mà anh chị rất là quan tâm đó chính là việc tỷ lệ lạm phát gia tăng sẽ ảnh hưởng đến các khoản đầu tư của mình như thế nào. So when we're evaluating our investments, we look at the real rate of return. The real rate of return is how much your investment pays minus the inflation rate to give you the real amount that you're earning each year on your investment. Và ý nghĩa của lạm phát đối với đầu tư đó chính là chúng ta sẽ đánh giá được tỷ suất lợi nhuận thực tế của một khoản đầu tư của mình. Khi mà anh chị tính toán ra được một tỷ suất lợi nhuận thì chúng ta sẽ trừ đi tỷ lệ lạm phát để lấy được một con số, và con số đó chính là tỷ suất lợi nhuận thực tế. So you probably already consider this with your investments, but let's just say, for example, you have an investment that pays you 6% per year, and the inflation rate is 2%. Your real rate of return is, of course, 4%. Chúng ta hãy lấy nhanh một ví dụ rất là đơn giản. Nếu khoản đầu tư của anh chị mang lại tỷ suất lợi nhuận là 6%, tuy nhiên là tỷ lệ lạm phát ở mức 2%, thì điều đó có nghĩa là tỷ suất lợi nhuận thực tế của anh chị đạt mức 4%. So, of course, if the inflation rate goes to, let's say it goes to 3.5%, now, of course, that same investment is only paying you a real rate of return of 2.5%. Và cùng với công thức này, khi chúng ta tăng tỷ lệ lạm phát lên đạt mức 3.5%, thì khi đó tỷ suất lợi nhuận thực tế của anh chị sẽ giảm từ 4 xuống còn 2.5%. So the question is, what do we do about this? I mean, if you have uninvested funds, they're going to devalue more rapidly the higher the rate of inflation. Vậy thì chúng ta sẽ phải làm gì trong tình hình này? Điều đầu tiên mà tôi muốn lưu ý với anh chị đó chính là nếu chúng ta đang có những khoản quỹ chưa được đầu tư thì số tiền mặt đó của anh chị sẽ mất giá nhanh hơn do tỷ lệ lạm phát đang tăng lên. So let's say you're sitting on a huge pile of cash. Well, that cash isn't going to earn you any interest or any money, and it's going to be devaluing at the rate of inflation. So if the rate of inflation is, say, 3.5%, for example, your money is losing you 3.5% every year. Your cash is devaluing because it's losing its buying power. Và trong trường hợp mà chúng ta chỉ có một khoản tiền mặt khoản quỹ và chúng ta không có bất kỳ hoạt động nào sản sinh ra lợi nhuận và lãi suất từ đó, thì điều đó có nghĩa là đồng tiền của anh chị bản thân nó đang tự mất giá đi. Ví dụ như trong trường hợp tôi vừa chia sẻ, đó là mức lợi nhuận lạm phát ở mức 3.5%, thì điều đó có nghĩa là đồng tiền của anh chị đang mất đi 3.5% giá trị. So let's look at some of the strategies you can use in an environment of rising inflation. Vậy thì sau đây chúng ta hãy cùng nhau thảo luận về một số chiến lược mà anh chị có thể áp dụng trong tình hình lạm phát tăng lên. So traditionally, some of the investments that have done well in rising inflation environments are real estate and commodities like gold, for example, and oil. Trong tình hình lạm phát như vậy thì những tài sản mà giữ được giá trị của mình và thậm chí là khi lạm phát thì giá trị tương đối của các tài sản sẽ tăng lên. Những tài sản như vậy đó chính là bất động sản hoặc là các loại hàng hóa như vàng và dầu mỏ. Yeah, at US Home we love real estate investments. This is one of the reasons why in the rising inflation environment, it's okay to own real estate because the property values also go up. The rents you charge to tenant also go up, so they keep pace with inflation. Và đó cũng chính là một trong những lý do mà US Home tập trung vào lĩnh vực đầu tư bất động sản, bởi vì trong tình hình lạm phát gia tăng thì bất động sản sẽ đảm bảo giá trị cũng như là dòng tiền cho anh chị rất tốt, bởi vì khi lạm phát tăng lên thì điều đó sẽ có nghĩa là giá của bất động sản tăng lên, giá cho thuê áp dụng với những người thuê nhà cũng tăng lên. And also, with real estate, you can make that a large part of your overall investment portfolio. It can be 40, 50, 60% of your investments. Whereas with something like oil, it'd be crazy to have 60% of your money in oil. You're really at
at the whim of Saudi Arabia and the oil market. So, for things like gold and oil, you wouldn't want more than 5% of your investment portfolio in that at the most. Và một điểm tuyệt vời nữa của bất động sản đó chính là anh chị hoàn toàn có thể chia một tỷ trọng rất lớn cho bất động sản trong hồ sơ đầu tư của mình, trong danh mục đầu tư của mình. Anh chị hoàn toàn có thể đầu tư 50 đến 60% tài sản của mình vào bất động sản, và đó là một điều rất bình thường. Tuy nhiên, những hàng hóa như vàng hoặc là dầu mỏ, mặc dù hiện giờ thị trường vàng và dầu đang có những sự phát triển, những biến động rất là mạnh, tuy nhiên là các nhà đầu tư thông thái sẽ không bao giờ đầu tư quá 5% trong danh mục đầu tư của mình vào vàng và dầu. And one new asset class that may prove itself to be good against inflation also is cryptocurrency, the Bitcoin in particular. But again, you're not going to put 60% of your money into Bitcoin. It's way too volatile. 5% at the most. Và một loại hình đầu tư nữa mà tôi có thể dự đoán là có thể đối phó với lạm phát tăng rất tốt, đó chính là tiền điện tử như là Bitcoin. Tuy nhiên, lại một lần nữa, chúng ta sẽ không nên phân bổ quá 5% trong danh mục đầu tư của mình vào tiền điện tử. Okay, so great. Just I know a lot of our investors are invested in residential homes, multifamily apartments, and hotels as well. So I just wanted to, before I go, just give you a real quick update on what's happening with those particular real estate investments. Hầu hết các nhà đầu tư của chúng ta ngày hôm nay thì tôi tin rằng là đều đã đầu tư vào một hoặc là cả ba loại hình, đó là bất động sản nhà ở, khu căn hộ multifamily và khách sạn. Và đó là lý do mà tôi sẽ muốn mang tới những thông tin cập nhật nhất cho anh chị về ba phân khúc thị trường này. So with residential homes, prices just keep going higher and higher. There's a real strong demand for new and existing homes in the US, and there's just not enough supply to go around. Thứ nhất là về thị trường bất động sản nhà ở, thì hiện giờ giá của bất động sản nhà ở đang tăng rất cao trên thị trường Hoa Kỳ, và một trong những lý do đó chính là do nhu cầu nhà ở của người dân đang tăng rất mạnh, trong khi và nhu cầu này tăng mạnh đối với cả các bất động sản xây mới cũng như là các bất động sản đã có sẵn. Another thing that's driving prices of houses higher is that there's a rising cost of building materials. The cost of wood, the lumber used to build a home, is at all-time highs. So the more it costs to build a home, of course, they have to sell it at a higher price. So prices keep going up. Một trong những lý do nữa đóng góp vào sự tăng giá nhà cao kỷ lục tại Hoa Kỳ hiện giờ đó chính là do giá vật liệu xây dựng tăng, giá của gỗ và các vật liệu khác đang tăng đáng kể, và điều đó khiến cho những người xây dựng phải bỏ ra nhiều chi phí hơn để xây dựng một căn nhà, và đương nhiên là mức giá sẽ tăng lên đáng kể. Multifamily housing has really shown itself to be an excellent investment through the pandemic. People need a place to live, and it's just been very, very resilient. Kênh đầu tư vào khu căn hộ multifamily cũng là một kênh đầu tư đã chứng minh được khả năng phục hồi trong đại dịch. Trong năm 2020 vừa qua thì chúng ta đã nhìn thấy những sự phục hồi rất mạnh mẽ và ấn tượng từ kênh đầu tư này. Yeah, still the strongest demand for multifamily is in sort of what we call the second tier cities. So the ones that are a little bit smaller but growing, places like Dallas, Austin, Nashville, Denver, those kind of places. Hiện giờ nhu cầu đối với hình thức đầu tư khu căn hộ multifamily vẫn tiếp tục tăng cao, đặc biệt là ở các thành phố vệ tinh, ví dụ như Austin, Denver, Nashville và Dallas. Yeah, you're seeing a lot of the big companies in the US right now moving their headquarters to these smaller cities. It's just cheaper for people to live. They can afford the housing there. They're smaller. They don't have the traffic congestion. They're beautiful places to live. Very popular now. Và hiện giờ thì rất nhiều công ty ở Hoa Kỳ đang tiếp tục di chuyển trụ sở của mình về các thành phố vệ tinh này. Lý do là bởi vì chi phí ở các thành phố này sẽ là hợp lý hơn rất nhiều. Những người nhân công làm việc có thể dễ dàng mua các căn nhà để sinh sống tại các thành phố này, cũng như là cơ sở hạ tầng tốt, mật độ dân số thấp, cho nên là các hiện tượng đông đúc hoặc là tắc đường thì hiếm khi xảy ra. And just getting back to the residential housing really briefly, I just reminded myself that
housing sales really started booming again in New York this past month. So I think it's going to pick up again. A city like New York, I think, is always popular. It has its ups and downs, but I even remember after the 9/11 terrorist attack, it seemed like, wow, New York prices, who's going to want to live there? A few months later, it just bounces right back. That city is just, you can't keep it down. Và tôi hiện giờ thì tôi đã nhớ thêm ra một thông tin mà ở trong slide trước, slide về bất động sản nhà ở. Tôi muốn chia sẻ thêm với anh chị, đó chính là hiện giờ thì thị trường bất động sản nhà ở tại New York đã tăng trưởng rất mạnh nhanh trở lại sau một cái thời gian mà khá yên ắng. Những thị trường như New York vẫn luôn luôn là một thị trường rất hấp dẫn trong mắt các nhà đầu tư. Chắc chắn rồi, nó có những lúc thăng, lúc trầm. Tuy nhiên, khi mà chúng ta nhìn về mặt dài hạn thì đây vẫn là một thị trường rất tốt. Đặc biệt khi mà tôi nhìn lại vào thời kỳ cuộc khủng hoảng trước vào những năm 2009, 2010 thì lúc đó thị trường nhà ở tại New York cũng có sự giảm mạnh và sau đó thì cũng nhanh chóng tăng trưởng và hồi phục trở lại. I think it also helped that prices came down in New York a little bit, so people said, "Wow, I can finally afford to live in New York." So that helped also. Và hiện giờ thì giá nhà ở tại New York cũng đang giảm xuống một chút và mọi người sẽ nghĩ rằng là đây chính là lúc tuyệt vời, bởi vì là khả năng tài chính của mình thì bây giờ cuối cùng cũng có thể mua được một căn nhà ở New York rồi, và tôi tin rằng đó cũng là một trong những lý do khiến thị trường ấm lên trở lại. And last, let's just take a quick look at hotels. You know, what we're seeing right now is there's a huge pent-up demand to travel again. People really want to start traveling. Once those vaccines and everything kick in early spring, we're going to see a lot of domestic travel within the US. Và phần thị trường cuối cùng mà tôi muốn chia sẻ với anh chị đó chính là thị trường khách sạn. Hiện giờ thì nhu cầu đi lại du lịch của người dân Mỹ đang bị dồn nén và nhu cầu đó cực kỳ lớn. Mọi người đang rất mong được đi du lịch trở lại và tôi tin rằng với nhu cầu lớn đó thì ngành du lịch giải trí trong nước sẽ phát triển mạnh mẽ trở lại và vào cuối mùa xuân đầu mùa hè năm nay. And it's not just that people want to travel again, it's that they can afford to, because people haven't been spending much money staying at home over the last year. The amount of savings that people have in the US is at as high as it's been in 20 years. So they have a lot of money they're sitting on, they're waiting to spend it. Và không chỉ là mọi người muốn đi du lịch nhiều hơn mà họ cũng có khả năng tài chính đầy đủ hơn để đi du lịch, bởi vì trong suốt những thời gian qua thì họ đã phải cách ly tại nhà. Số tiền mà đang được tích trữ, tiết kiệm đang rất là lớn và hiện giờ họ sẽ sẵn sàng chi tiêu số đó cho du lịch. So while we're expecting strong domestic demand for hotels, there's a couple of areas where hotels are going to take a little bit longer to recover. Mặc dù du lịch trong nước sẽ phát triển mạnh mẽ, hồi phục trở lại rất nhanh, tuy nhiên vẫn sẽ có một số phân khúc khách sạn và du lịch thì sẽ có sự hồi phục với tốc độ chậm hơn một chút. Well, I mean, one of those is business travel. I mean, it's just not going to be the same as it was before COVID. I mean, what we're doing right now, this is here to stay. There's going to be a lot more digital meetings, so business travel will be reduced. Hotels that rely on business travel and large conferences, it's going to take them longer to get back to where they were. Và những phân khúc như vậy đó chính là các khách sạn phục vụ trong ngành đó chính là các khách sạn mà nguồn khách chủ yếu của họ chính là các khách đi công tác. Như anh chị có thể thấy thì hiện giờ chúng ta đang tổ chức những hội thảo và những cuộc họp cũng như là việc làm việc tổ chức trực tuyến khá nhiều. Do đó nhu cầu đi lại và gặp mặt trực tiếp tại khách sạn hiện giờ sẽ mất khá nhiều thời gian để quay lại như trước đại dịch. Và ngoài ra thì các du khách quốc tế và các hội nghị lớn trong tình hình đại dịch vẫn chưa ổn định trên toàn thế giới thì chắc chắn rằng các phân khúc này sẽ tốn nhiều thời gian hơn để hồi phục lại trạng thái phát triển trước dịch COVID-19. Great. Yeah, thank you very much. Appreciate it. I'm happy to take a few questions if anyone has any questions for me. Và trên đây là những thông tin mà tôi muốn chia sẻ với anh chị về tình hình kinh tế tại Hoa Kỳ trong năm 2021. Và nếu anh chị có câu hỏi nào thì tôi rất sẵn lòng giải đáp cho các anh chị. Mong là sẽ chia sẻ được thêm nhiều thông tin cũng như tầm nhìn kỳ vọng về kinh tế của Hoa Kỳ trong năm 2021 sắp tới. Thank you so much, Mr. Kerry. Thank you. Anh Nguyên. Xin cảm ơn.
phần chia sẻ của Mr. Kerry Chamber. Và kính thưa các anh chị, chắc chắn rằng các anh chị nghe những cái thông tin của Mr. Kerry Chamber thì sẽ có những cái câu hỏi, đúng không ạ? Và sẵn đây thì Nguyên cũng đã nhận được những cái câu hỏi của các anh chị trước và ở thời điểm hiện tại về tình hình đầu tư bất động sản tại Hoa Kỳ. Và trong cái phần trả lời của Mr. Kerry Chamber đã ít nhiều gì đã hỗ trợ được cho các anh chị một phần thông tin nào đó, đúng không ạ? Và tuy nhiên có những cái khách hàng nhắn tin private về những cái kênh đầu tư của công ty US Home cũng như là những cái dự án mà thành công của công ty US Home vừa qua, thì cũng mong muốn là Mr. Kerry Chamber chia sẻ thêm những cái kinh nghiệm trong cái quá trình mà hỗ trợ cho các anh chị đầu tư. Cụ thể là một cái câu hỏi là tôi thấy cái dự án Solex mà bên công ty Just Home hỗ trợ cho các nhà đầu tư năm 2018, và bản thân tôi cũng nhận được những cái email trực tiếp từ công ty, thì giá nhà đất của Mỹ hiện tại đang rẻ như vậy, thì chúng ta có nên đầu tư vào đất nền hay không, và những cái dự án như là đất nền Solex có thường xuyên có hay không, để mang về những cái cơ hội cho chúng tôi có thể tham gia. Dear Mr. Kerry, we got a question from our investor who invested in our South Lake project. He is very happy about the return that we got from the project, and he would love to know that at this point, should we invest in land? Because, you know, your presentation, you shared that the residential property is very hot right now. It should be a great investment channel. So how about land? Is that can we easily get another project like South Lake right now? And if yes, can you share with our investors? Yeah, that was a great project. We did over 55% return on that for investors. I was very happy that we were able to sell the final lot of that even during the pandemic, so it really turned out well. Definitely we're looking for another project like that one. We probably won't have one till later in the year. Right now the difficulty is travel. It's very, very difficult traveling around to see all these different sites and really evaluate them. So things are moving more slowly than before, but believe me, we really are looking forward for another one like South Lake. Vâng ạ, xin cảm ơn anh chị nhà đầu tư, và tôi cũng rất hân hạnh khi đã có thể US Home đã mang tới một dự án rất tốt và mang tới lợi nhuận là 55% cho các nhà đầu tư như dự án đất nền South Lake. Và chắc chắn rồi, trong thời điểm hiện tại thì US Home vẫn đang tìm kiếm những dự án đất nền tốt như vậy để mang tới giới thiệu cho các nhà đầu tư Việt Nam. Tuy nhiên thì có thể rằng sớm nhất là phải cuối năm 2021 thì chúng tôi mới có thể mang tới một dự án đất nền nữa cho anh chị. Và trở ngại lớn nhất vẫn là việc đi lại. Hiện giờ thì việc đi lại vẫn còn có một số hạn chế giữa các bang, do đó chính là trở ngại chính của tôi trong việc là đến tham quan trực tiếp dự án cũng như là đánh giá giá trị tiềm năng của dự án đó trước khi mang tới cho các nhà đầu tư Việt Nam. Nhưng anh chị hãy yên tâm, khi chúng tôi tìm được một dự án tốt như dự án South Lake thì chắc chắn rồi chúng tôi sẽ nhanh chóng giới thiệu, chia sẻ với các anh chị. Vâng, xin cảm ơn câu trả lời của Mr. Kerry Chamber. Và kính thưa các anh chị, Nguyên cũng đã nhận được những cái thông tin về những cái câu hỏi của các anh chị. Tuy nhiên cái thời lượng chương trình nó có hạn, thì anh chị nào mà quan tâm cũng như là trực tiếp mong muốn chia sẻ những câu hỏi của mình với lại ban giám đốc công ty thì chúng ta có thể note lại, và Nguyên sẽ chia sẻ những câu hỏi đó để được trả lời một cách chi tiết. Và câu hỏi vừa rồi cũng đã khép lại phần chia sẻ của Mr. Kerry Chamber ngày hôm nay. Nguyên xin cảm ơn Mr. Kerry Chamber với những chia sẻ cực kỳ hữu ích, và cảm ơn Phương đã hỗ trợ cho Mr. Kerry cực kỳ xuất sắc. Xin cảm ơn em. Yeah. Anh cảm ơn anh Nguyên. Mr. Kerry, I believe that that is the last question. We have a lot more questions, and we would love to deliver them to you after the webinar. Right now, we would like to say thank you for your joining today, and thank you for the information, very interesting information that you share with us. Yeah, thank you for translating, and just thanks to everyone for coming out and joining us today. Appreciate it. Xin cảm ơn tất cả anh chị. Yeah. Và các anh chị, những thông tin vừa rồi đã giúp chúng ta hình dung rõ nét được về thị trường trong năm nay, giúp cho các anh chị mạnh dạn hơn khi đưa ra quyết định của mình trên con đường trở thành nhà đầu tư quốc tế, bước vào sân chơi với tâm thế bình an,
nhiều kinh nghiệm. Đó cũng chính là sứ mệnh của công ty US Home và Mika. Vậy US Home lựa chọn những dự án như thế nào và kết quả hỗ trợ cho các khách hàng trong thời gian qua ra sao? Những cái lời khuyên dành cho các nhà đầu tư trong tâm thế hiện tại. Và chúng ta cùng nhau chào mừng Miss Amy Dương, Phó Tổng Giám đốc của công ty US Home, sẽ cho chúng ta giải quyết cho chúng ta những cái câu hỏi trên. Xin chào chị ạ. Xin chào chị Amy Dương, chị đã có mặt trên Zoom chứ ạ?